Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, ngày hôm nay chúng ta lại tiếp tục đồng hành cùng nhau trong một tập bản đồ ăn. Và trong mỗi một tập bản đồ ăn, Ninh sẽ cùng các bạn đi khám phá ở bất cứ con đường nào ở Việt Nam những cái món ăn ngon ở trên con phố đấy. Vậy thì ngày hôm nay Ninh đang có mặt tại phố Hoài Nhai. Chúng ta sẽ đi ăn gì? Chúng ta sẽ có những địa chỉ nào ngon? Hãy cùng đi với Ninh nhé. Và trước khi bắt đầu clip, các bạn đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating. Cùng đi thôi. Bạn đang thèm đồ ăn? Bạn không biết xung quanh mình có gì ngon? Hãy cùng Ninh Tito đi tìm những món ăn ngon trên các con phố xung quanh bạn bằng bản đồ ăn. Tiện lợi, dễ dàng, gợi ý tốt. Mau khám phá tại địa chỉ ningtito.com/bản đồ ăn. Theo dõi group Facebook và series bản đồ ăn trên YouTube Ninh Tito các bạn nhé. Ở Hoài Nhai có hai quán bún ốc ngày xưa rất nổi tiếng là bún ốc Thủy và bún ốc Cô Béo. Ninh thấy cả hai hàng này ngày xưa được khen lắm mà bây giờ thì đỡ ngon hơn nhiều rồi. Ninh vào cái hàng này là hàng bún Thủy, nó đông hơn để xem thế nào. Hôm đấy thì mấy người bán cứ đứng ở xung quanh nên là mình chả nói được gì mấy. Các bạn đọc sắp nha. Alo, Ninh Tito ở đấy phải không ạ? Vâng ạ, Ninh đang ở quán bún ốc Thủy ở 13 Hoài Nhai mọi người ạ. Và ngày hôm nay Ninh gọi 3 bát bởi vì là bây giờ mới đang buổi sáng thôi. Bát đầu tiên của Ninh là một bát đầy đủ thêm ốc. Bát thứ hai là cũng là một bát đây là bát riêu bò. Còn đây là một bát gì đó Ninh không cần biết, nhưng mà các bạn nhìn thấy không, nó trắng xóa vì không có một tí hành nào. Ai team không ăn hành giơ tay lên và comment phần bình luận cho Ninh biết đi. Nhưng không sao, mình không nên như vậy tại vì mình cũng không ăn được cam quýt chanh quất. Đầu tiên thì Ninh sẽ thử cái nước dùng này. Mời các bạn ăn sáng với Ninh nhé. Ui rồi đói run cả tay luôn. Nước dùng chua chua thanh thanh. Và Ninh nghĩ là với cái bát này Ninh sẽ cho thêm một chút ớt chưng cho nó cay cay xít xít một chút. Ok, xin mời. Ở trong đây có giá mọi người ạ. Rất là ít quán bún riêu hay là bún ốc nào mà trong có cả giá. Mà Ninh là một người rất thích ăn giá, đặc biệt ăn giá rất là tốt cho các thứ, nên là các bạn có thể nghiên cứu xem nhé. Được, cho thêm một chút ớt và nó cay cay. Ăn bún riêu với cả bún ốc ấy nên không thể thiếu được cái rau tía tô này, ăn nó rất là hợp vị. Quẩy lên quẩy ở đây là kiểu quẩy mềm luôn mọi người ạ. Một bát đầy đủ như Ninh gọi thì sẽ có bò này, đây là giò này, đó có riêu, đậu, ui rồi ôi, và một quả cà chua. Mình có hẳn một quả cà chua. Ăn thử ốc. Giòn, không bị hôi. Ok, nói chung đây là lần đầu tiên Ninh thử quán bún ốc ở 13 Hoài Nhai, bún ốc Thủy. Nhưng mà Ninh thấy đầu tiên là về menu thì rất là phong phú. Các bạn có một list menu rất là dài đang chiếu trên màn hình ở đây để có thể xem. Thứ hai là giá cả cũng khá là hợp lý. Ăn bát bình thường nó sẽ rơi vào tầm khoảng 25 cho đến 40.000. Thì Ninh nghĩ cũng khá là hợp lý. Thứ ba là không gian quán sạch sẽ, làm đồ khá là nhanh, nên là các bạn có thể qua 13 Hoài Nhai và 6 giờ 30 cho đến 20 giờ tối hàng ngày để có thể thử món này. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng ra đường thôi. Tại vì các bạn biết không, ngoài kia trời bắt đầu hửng nắng lên rồi và Ninh thực sự rất là muốn enjoy cái ngày nghỉ lễ giỗ tổ của mình, mặc dù mình vẫn phải đi quay. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Ta-da! Chiến lợi phẩm của mình sau khi ăn xong bát bún là một cái túi dứa mọi người ạ. Tại vì mình muốn có một cảnh lia cái xe dứa nên là mình mua một túi cho chị ấy. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng di chuyển đến quán tiếp theo và cũng đã đến giờ ăn trưa rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi ăn canh bún, một cái món mà Ninh nghĩ là khi mà Ninh giới thiệu ở trên Instagram ấy thì đã rất nhiều người bạn đến đấy và ăn thử. Bởi vì ở đây có cái món combo là ngồi canh bún nhưng mà gọi thịt quay sang để ăn. Cùng đi với Ninh nhé. Bà bán ở phố Hoài Nhai được bao nhiêu năm rồi ạ? Bà bán nếu đúng ra thì phải 30-40 năm rồi. Vâng. Nhưng bà nghỉ mất hơn 10 năm là vì ông bị tai biến. À thế ạ. Thế một bát cần bát muống vào. Dạ vâng. Thế xong rồi đến khi ông mất bà nghỉ thêm mấy năm nữa bà mới bán làm. Con nghe các em ở trong nhóm của con khen lắm. Xong rồi hôm trước các em đi chụp xong rồi đăng bài review lên trên mạng, các bạn ấy đến đông ơi là đông. Hôm nay con quay ăn uống ở Hoài Nhai, thế là con xin phép qua quay luôn. Cái rau này là sẽ theo mùa hay là lúc nào cũng có? Dạ. Nếu tháng sau
thì có rau rút và rau muống. À. Nhưng bây giờ hết mùa rau rút thì bà làm rau cải hoặc rau mua cần. Bây giờ thì cho con một bát rau cần và một bát rau muống nha. Dạ con cảm ơn ạ. Chúng ta sẽ cùng thưởng thức thôi mọi người ơi. Ta-da! Trên tay Ninh đang là một bát canh bún và đây là... Mọi người ạ, hết thịt quay. Hôm nay Ninh đã canh giờ bà mở cửa xong rồi để ra, nhưng mà lúc đấy thì hàng thịt quay đông quá nên là mình quyết định là sẽ quay lại, đi lang thang một lúc xong quay lại thì hết thứ thịt quay. Tức là cái hàng hải liên là sau đây này, ở cứ tầm 9 giờ cho đến tầm 12 giờ là hết sạch thịt quay rồi. Và nếu mà các bạn ăn mua thịt quay xong ăn cùng với cả cái canh bún ở ngay cạnh hàng đấy thì sẽ là một cái combo rất là ngon. Hôm nay chúng ta sẽ chỉ có canh bún để ăn thôi. Đây, trong bát canh bún này sẽ có rau cần này, có đây là cái sợi bún, nhưng mà bún này cái sợi rất to nha, nó hơi xem với cả sợi bún bò Huế, cà chua này, tóp mỡ. Lúc nãy bà bảo là thôi hôm nay ưu tiên cho các con và cho nhiều tóp mỡ. Ở dưới sẽ có cua với cả đây là hành khô, hành phi và ở dưới sẽ có nước nữa. Nhìn qua các bạn sẽ nghĩ là nó nhạt nhẽo nhưng mà không đâu. Nếu mà các bạn nào đã từng xem cái số mà Ninh đi quay phố Thanh Hà ấy thì Ninh đã từng nhận xét rất là kỹ về cái món này rồi. Dạ bây giờ con mày ăn ạ. Mình đang nói đến đâu rồi nha mọi người. Ok ăn thôi. Cái nước dùng rất là thơm mùi cua và nó có vị thanh. Cái nước dùng này nó sẽ khác hẳn với cả cái nước mà các bạn ăn bún riêu ấy. Nên là thực sự các bạn phải lên phố Hoài Nhai để thưởng thức món này đây. Miếng tóp mỡ này. Nên sẽ ăn với một chút rau cần. Ninh sẽ cho vào đây thêm một chút ớt chưng của bà này. Chút thôi. Ui, sau đấy Ninh sẽ cho thêm vào đây một chút giấm một chút thôi. Tại vì cái nước này Ninh đã thấy vừa lắm rồi. Ninh chỉ muốn thêm một chút vị chua chua và một chút cay nữa. Cái món này các bạn ăn mùa hè hay mùa nào cũng được, đặc biệt vào mùa hè. Tưởng một cái bát cầm nó nóng này thôi, nhưng mà ăn rất là mát và nó giúp bạn đổi vị, chán cơm, thậm chí chán cả phở rồi thì chúng mình đi ăn bún canh thôi. Canh bún. Bà ơi, một bát này là bao nhiêu tiền ạ? 25.000. Nếu mà có giò thì là bao? Dạ vâng. Tức là một bát này 25.000, thêm giò 10.000, thêm tóc 5.000. Đấy các bạn cứ thế mà nhân lên mà ăn. Thêm thịt quay, mua một lạng nữa. Ui, đỉnh luôn. Hello mọi người, quán tiếp theo mà mình sẽ dẫn các bạn đi ăn là một cái đặc sản ở trên Hoài Nhai mà đến Hoài Nhai không thể nào không ăn được, đó chính là bít tết. Và hiện tại thì Ninh đang có mặt tại số 5, bít tết số 5 Hoài Nhai, quán Gia Bảo. Và mình đã bắt cóc được chị chủ ra đây để có thể nói chuyện với mình về cái món này. Em chào chị ạ. Chị chào các em. Chị có thể giới thiệu tên của chị cho tất cả mọi người đang xem được biết không ạ? Chị tên là Nguyễn Thị Kim Oanh. Chị là chủ quán bánh mì bít tết ở tại số 5 Hoài Nhai, bít tết Gia Bảo. Dạ, em thấy ở trên phố này có tận 2 số 5, lúc nãy em đã rất là loay hoay không biết ở giữa phố phải đi vào quán nào thì em đang đến đúng địa chỉ không ạ? Chị là bít tết chính số 5 Hoài Nhai. Dạ. Dưới số 5 kia là em trong gia đình. Thế một suất ở đây khoảng bao nhiêu để các bạn sinh viên hay các bạn học sinh hay thậm chí là các gia đình đang xem clip này có thể chuẩn bị sẵn túi tiền để có thể đi ăn ạ? Một suất của chị là đầy đủ là 85k. Em thấy đây là một mức giá rất là hợp lý. Vậy thì bây giờ chắc em xin phép vào trong và có thể khám phá xem là bít tết số 5 Hoài Nhai ở quán Gia Bảo nó ngon như thế nào mà lại được mọi người đồn nhau như vậy. Em cảm ơn chị ạ. Hiện tại thì Ninh đã ở trong quán và có một cái suất bít tết rất là ngon như thế này rồi, mở ra thấy bốc khói nghi ngút luôn. Tuy nhiên thì ở đây mở ra thì mình đang thấy hơi thiếu màu xanh, giống như kiểu bít tết mình ăn ở trên chỗ Hoàng Long thì sẽ có thêm cái hành ở phía trên nữa, nhìn nó khá là ngon. Còn đây mở ra, tuy nhiên thì khi mà Ninh nếm thử cái sốt thì Ninh thấy ngon thật. Lúc nãy chỉ chụp một chút mọi người ạ. Và xin trân trọng giới thiệu với quý bạn và các vị, Lisa ngày hôm nay sẽ đi ăn cùng với cả Ninh ở quán bít tết số 5 Hoài Nhai nha Lisa ơi. Thì trong một cái suất 85.000 này sẽ có pate này, như là pate được rán lên rồi này, có khoai, đây là bò bít tết, ở đây là một phần trứng và trứng này là trứng lòng đào nhá. Nếu mà các bạn ăn trứng chín thì các bạn có thể để cái nắp lâu một chút hoặc là bảo về quán là ăn trứng chín. Kèm theo một cái phần ăn này chúng ta sẽ có sốt này, đây là sốt rất thơm mà ngon. Chúng ta sẽ có khoai tây chiên, đây là
bánh mì. Một phần này sẽ có cứ ăn bao nhiêu thì lấy bấy nhiêu thôi. Và cuối cùng chúng ta sẽ có dưa chuột. Bây giờ thì cạn chén. Cheers. Mời cả nhà cùng ăn quán tiếp theo với Ninh nhé. Wow, đỉnh luôn này mọi người. Trứng này là trứng lòng đào, Ninh rất là thích ăn luôn. Trứng lòng đào. Bây giờ thì Ninh sẽ ăn thử thịt bò trước. Ui, mềm ghê ta. Mời cả nhà nhé. Bò mềm, ướp đậm đà, nó ngấm vị rồi. Quan trọng là cái nước sốt này ngon, hơi ngọt ngọt, hơi ngậy ngậy và nhiều tiêu. Nhưng mà phải ăn với bánh mì chứ ăn không thì hơi mặn mọi người ạ. Bây giờ thì mình sẽ ăn một cái cách mà mình rất hay ăn với cả bít tết. Đó chính là ở đây chúng ta sẽ lấy một miếng bánh mì. Sau đó thì Ninh sẽ cho vào đây một miếng bò này. Sau đó cho một miếng khoai vô này. Quết một chút pate vào này. Một chút thôi nha mọi người. Đừng cho nhiều quá, một chút thôi. Đó. Một chút thôi. Ui. Ok, vậy là ngày hôm nay thì Ninh đã review rất là nhanh về quán Bít Tết số 5 Hòe Nhai cho các bạn trong series bản đồ ăn. Và thực sự nếu mà để so sánh giữa quán số 5 và quán số 3 ấy, thì Ninh thấy là các bạn ăn cả hai quán đều rất là ok, đều ổn. Tuy nhiên thì quán số 5 này sẽ nhỉnh hơn một chút ở phần thịt bò và sốt. Cái thịt bò ở bên này nó sẽ mềm hơn, ngấm gia vị hơn. Đó, còn quán bên kia thì Ninh thấy là cái pate của họ ngon. Nên là lên phố Hòe Nhai thử hàng nào cũng được, giá cả nó sẽ xem nhau thôi, nhưng phải thử cái món Bít Tết Hòe Nhai các bạn nhé. Còn bây giờ thì chắc là chúng ta sẽ cùng đi đến địa điểm tiếp theo thôi. Hello. Mọi người hôm nay đi quay thời tiết đẹp quá. Với cả cái hôm mà mình đang đi quay này, đang là giỗ tổ. Và thực sự mình cảm thấy là cái không khí ở đây nó rất là vui. Và kiểu mọi người nó rất là thanh thản, nhẹ nhàng. Ủa sao lại thanh thản? Bây giờ thì mình đang phải đi rút tiền. Tại vì là hôm nay mở ví ra không còn một đồng nào hết. Bây giờ mình đang phải đi rút tiền. Và sau đấy thì chúng ta sẽ cùng khám phá food tour ở đây tiếp. Lúc nãy thì bà bán canh bún ấy có giới thiệu cho Ninh một cái quán hủ tiếu nằm ở cuối đường. Nên bây giờ rút tiền xong chúng mình sẽ sang đấy nhá. Lâu lắm không uống nhân trần, đỉnh quá mọi người ạ. Và hiện tại thì giới thiệu với các bạn, chúng ta đang có mặt ở quán cuối cùng trong tập đầu tiên ở tập bản đồ ăn tại Hòe Nhai ngày hôm nay. Đó chính là một quán hủ tiếu. Và ở đây có bán thêm cả cái món nem cuốn này. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng khám phá xem tại sao Ninh lại dừng chân ghé lại hủ tiếu chợ nhé. Hôm nay cứ phải nhắc đi nhắc lại một tí nhưng mà thời tiết đẹp quá mọi người ạ. Đẹp để vừa chụp ảnh và vừa quay phim luôn. Và bây giờ thì không, Ninh ăn nem cuốn trước đây. Nem cuốn này chúng ta sẽ chấm với cả nước mắm, xong ở trong đây có thêm cả Ninh cho một chút ớt với cả lạc. Đây, một chiếc cuốn của Ninh đây. Ở đây cô bán bao nhiêu tiền một chiếc vậy ạ? 8.000 một chiếc này mọi người ạ. Đây. Ngon đấy. Trong một chiếc nem cuốn khá đầy đặn này thì sẽ gồm có thịt trộn thính này. Sau đấy chúng ta sẽ có cả một chút nem chua. Nhưng mà ăn nó không bị chua lắm đâu, nó sẽ cân bằng lại cái vị khi mà các bạn chấm với cả nước mắm mặn mặn và thêm một chút ớt cay cay. Và trong đây sẽ có một chút rau sống nữa. Nên nghĩ đây là một cái món ăn rất là hợp cho cái thời tiết mùa hè mà nó nóng nóng ấy. Các bạn cần ăn một cái món gì đấy nó mát, nó nhẹ nhàng thì đây chính là một cái món mà các bạn có thể tìm đến. Đó. Ninh ăn cắn 3 miếng là hết cái cuốn luôn. Không biết nhạc này có bị bản quyền không nhỉ mọi người ơi? Lại còn tiếng chim hót nữa, không biết có bị bản quyền không? Đây, trong một cái bát hủ tiếu này sẽ có đây rất là nhiều cái sợi này. Sợi này các bạn sẽ nhìn thấy nó hơi vuông vuông, nó lạ hơn sợi hủ tiếu, nó khác với cả cái sợi bún hay là những cái sợi phở hay là sợi bún bò Huế mà các bạn ăn bình thường nha. Tiếp theo chúng ta sẽ có đây là thịt xíu rất nhiều luôn. Có hành phi, hành khô. Đây, Ninh có gọi thêm ở đây một chút lạp sườn. Một miếng này là 8.000 cô. 15.000 một cái. Thì ở đây cắt ra được khá là nhiều đây mọi người. Ninh có thêm một chút đỏ đỏ. Ở trong đây sẽ có lạc và rau mùi cũng như là xà lách nữa. Bây giờ thì mình sẽ trộn đều lên.
Ninh quên mất, ở trong đây còn một chút giá ở phía dưới nữa. Giá này cô đã trụng rồi. Ok, xin mời. Rồi, Ninh cho thêm một chút ớt đã mọi người ạ, cho nó cay cay. Không biết các bạn có nghe được nhạc không, nhưng mà nó có nhịp để mình ăn đấy. Ninh cũng chả biết nữa. Có cả hệ luôn này. Đó, ăn thôi, ăn thôi, ăn thôi. Ninh nghĩ nó nhạt nhạt thôi nhưng mà không nha, khá là đậm đà. Hơi một chút chua chua, hơi một chút ngọt ngọt. Món này ăn ngon phết. Cái thịt xíu cũng mềm lắm mọi người ạ. Cô thái lát rất là mỏng. Cái món này các bạn có thể ăn vào buổi trưa cũng được, ăn vào buổi chiều cũng được, bởi vì nó rất là nhẹ nhàng. Tối cũng được, tối cũng được. Vâng. Nói chung là các bạn ăn lúc nào cũng được mọi người ạ. Và Ninh tin rằng là ngày hôm nay thì Ninh cũng đã đưa cho các bạn được một cái danh sách 4 quán mà các bạn có thể ăn được từ sáng đến trưa, đến chiều, đến tối. Nhưng ở Hòe Nhai các bạn ạ, vẫn còn những quán ăn ngon nữa. Và chúng ta sẽ cùng khám phá ở trong tập thứ 2 của series bản đồ ăn tại Hòe Nhai. Các bạn đừng quên like, share, subscribe kênh youtube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating để không bỏ lỡ bất cứ clip hay ho nào. Và đặc biệt là tập 2 của Hòe Nhai nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.